Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Phương Linh và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Trong video lần trước thì mình có ngồi xuống và phân tích sự đóng góp của du học sinh đối với cả nền kinh tế của Úc, và mình đã nhận được rất nhiều những cái ý kiến trái chiều. Và trong số đó có rất nhiều những cái ý kiến chỉ trích cho rằng du học sinh chúng mình đang là gánh nặng cho nền kinh tế của đất nước người ta và chúng mình đang đi lợi dụng nền kinh tế của một đất nước khác. Chính vì thế mình muốn làm cái video này để ngồi xuống đây và phân tích để xem là du học sinh chúng mình là sự nỗ lực, cố gắng để cống hiến hay là một gánh nặng cho đất nước của người ta. Thì cái video này mình có thể chia làm hai phần. Cái phần thứ nhất sẽ nói về nền kinh tế và phần thứ hai sẽ nói về nền giáo dục. Và trong mỗi phần mình sẽ phân tích về sự đóng góp của du học sinh cũng như là những cái ý kiến tại sao lại nói rằng là du học sinh chúng mình là gánh nặng. Đầu tiên đó chính là sự đóng góp của du học sinh đối với cả cái nền kinh tế của Úc thì mình đã phân tích rất rõ trong cái video lần trước. Nếu các bạn hứng thú và muốn tìm hiểu thì có thể xem video tại đây. Và nếu mà các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn nữa thì Google luôn chào đón các bạn. Thế nên là mình xin phép không có phân tích kỹ trong cái video lần này. Thứ hai đó chính là mình sẽ nói qua về những cái ý kiến cho rằng chúng mình là gánh nặng đối với cả nền kinh tế của nước họ. Thì cái thứ nhất, người ta cho rằng là khi mình đang đi học tập tại đất nước người ta thì mình đang đem một cái gánh nặng đến đối với cả cái đất nước người ta. Thì mình xin khẳng định là du học sinh không phải là một cái gánh nặng nào cả. Bởi vì tất cả những gì chúng mình đang học được là do tiền túi của bố mẹ chúng mình bỏ ra. Và khi mà du học sinh và sinh viên quốc tế đã đóng tới 400% học phí thì không thể nói là đây là một gánh nặng cho nền kinh tế của người ta được. Cái thứ hai đó chính là có những người cho rằng là khi chúng mình đi làm thì chúng mình đang ăn cắp tiền của nhân dân người ta. Nếu mà chúng mình có đi làm thì đúng thật là chúng mình đang ăn tiền của đất nước Úc. Thế nhưng mà chúng mình đã trả thuế cho đất nước họ. Và khi mà chúng mình đã trả thuế thì chúng mình đã hoàn thành và làm trọn bổn phận của một người đi làm. Và tất cả những cái số tiền còn lại mà mình nhận được nó chính là xứng đáng cho cái giọt mồ hôi công sức mà chúng mình bỏ ra. Thì hoàn toàn đấy là tiền do chúng mình làm ra chứ không phải là cướp bóc của bất kỳ ai cả. Cái thứ ba là một cái ý kiến mà khiến mình cảm thấy rất là nực cười. Đó chính là người ta cho rằng học bổng là một hình thức trá hình để ăn cắp tiền của nhân dân. Thì mình phải nói thật với các bạn ý, là khi mà một cái nhà trường hay là một cái đất nước nào đấy người ta cho học bổng thì người ta không dạy gì mà người ta cho không cả. Bởi vì là chắc chắn mỗi cái học bổng đấy đều có một cái mục đích nhất định. Ví dụ như là nếu có học bổng chính phủ thì cái học bổng chính phủ mục đích của họ sẽ là để tăng mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Hay có những cái học bổng chính phủ khác là cái người mà nhận được học bổng sẽ phải ở lại và đi làm không lương hoặc không công để trả lại cái số tiền mà người ta đã nhận được trước đó để đi học. Thế nên là đây không thể nói là một cái sự nhận tiền không mà không đáp trả gì cả. Chính vì thế chúng mình không lấy bất cứ tiền của nhân dân nào cả. Và nếu các bạn sinh viên bản địa các bạn ấy xuất sắc nhận được những cái suất học bổng đấy, và nếu sinh viên quốc tế chúng mình bỏ ra 400% tiền học phí mà chúng mình xuất sắc thì chúng mình cũng xứng đáng nhận được những cái học bổng như thế. Và rồi chốt lại ở cái mặt kinh tế ấy, là thật sự là mình không hiểu tại sao mà lại có những cái ý kiến cho rằng là du học sinh đang là gánh nặng cho nền kinh tế của một đất nước khác, khi thật sự chúng mình đang trực tiếp và gián tiếp đóng góp vào cái nền kinh tế đó. Thế nên là thôi nhá, bỏ qua cái nền kinh tế và chúng mình sẽ chuyển sang phần 2 của cái video này, đó chính là nền giáo dục. Thì sau đây mình sẽ xin phép được khoe khoang một số cái thành tích học tập cá nhân của mình từ trước đến giờ, từ khi mà mình bắt đầu sang Úc. Cái mục đích chính của mình khoe khoang ở đây không phải là để thấy rằng là bản thân mình giỏi, mà cái chính là mình muốn mọi người thấy rằng là khi có những sinh viên quốc tế xuất sắc thì không để coi chúng mình là một cái gánh nặng cho nền giáo dục của người ta. Mình luôn luôn đạt điểm từ distinction đến high distinction. Và thứ hai, do cái kết quả học tập xuất sắc này, mình thường xuyên nhận được những cái giấy khen thưởng cũng như là thành tích, những cái bằng khen từ nhà trường. Thứ ba là bên cạnh việc học mình còn tham gia vào các hoạt động ngoại khóa, và mình tham gia vào hội học sinh của trường để đóng góp cũng như là hỗ trợ trường xây dựng tổ chức những cái hoạt động cho sinh viên của trường. Thứ tư đó chính là với những cái kỹ năng mà mình đạt được từ kỳ thực tập và những cái khả năng của mình thì mình đã xuất sắc nhận được cái học bổng gọi là Mentoring Scholarship. Và không chỉ đơn giản là nhận được học bổng mà mình còn nhận được vị trí đó chính là điều phối viên, đó chính là Coordinator. Thứ năm đó chính là không chỉ riêng việc học mà ngay cả khi mình đi làm và đi thực tập thì mình cũng đã xuất sắc nhận được bằng khen của cái khách sạn mà mình làm. Vậy thì mình hiểu là sẽ có rất nhiều bạn cảm thấy khó chịu khi mình khoe những cái thành tích này ra. Và thật sự là mình không muốn nói là mình giỏi, bởi vì mình biết là mình không phải là thật sự quá giỏi và mình cũng chưa phải là người giỏi nhất. Mà cái mình muốn nói ở đây là một cá nhân như mình đạt được những thành tích như thế này và mình có thể học xuất sắc ngang ngửa với những bạn bản địa, thì ở ngoài kia cái cộng đồng du học sinh trên toàn thế giới người ta cũng có thể xuất sắc như thế nào. Và cái thành tích này cũng để mọi người thấy rằng là du học sinh chúng mình không phải là ngu dốt gì mà để được coi là gánh nặng của một cái nền kinh tế hoặc một cái nền giáo dục của đất nước khác, khi thật sự chúng mình là những sinh viên xuất sắc. Thì có đúng là chúng mình đã nhận được rất nhiều những cái lợi ích từ cái nền giáo dục của đất nước bạn. Thế nhưng mà khi mà chúng mình nhận được những cái lợi ích này, chúng mình nhận được những cái kiến thức, kỹ năng này, thì ngược lại chúng mình cũng đóng góp một phần công sức nhất định của chúng mình vào cái nền giáo dục cũng như là nền kinh tế của đất nước họ. Nên là mình khẳng định lại là chúng mình không phải là gánh nặng của bất kỳ ai, và chúng mình không phải là gánh nặng của nền kinh tế cũng như là nền giáo dục của đất nước bạn.
Vậy thì ở phần cuối của cái video này mình muốn nhấn mạnh lại là mục đích của cái video này không phải là để kêu than kêu vãn về cái sự khổ sở của du học sinh. Bởi vì chúng mình hiểu là dù có kêu có than thì chúng mình cũng vẫn khổ thôi. Và cái video này cũng không phải là để khoe cái thành tích cá nhân của mình, cũng như là để khoe khoang cái sự đóng góp của du học sinh vào nền kinh tế hay nền giáo dục của bất cứ đất nước nào cả. Cái chính của cái video này mình muốn nói rằng là cho dù du học sinh chúng mình có phải chịu rất nhiều những cái thiệt thòi và chúng mình chấp nhận những cái thiệt thòi đấy, thì chúng mình cũng vẫn cố gắng nỗ lực vươn lên để có những cái thành tích học tập xuất sắc như những người dân bản địa. Vậy thì khi mà chúng mình không đòi hỏi bất cứ một cái sự trợ cấp, một cái sự quan tâm nào từ chính phủ, thì không thể nói là du học sinh chúng mình đang lợi dụng chính phủ của một đất nước khác. Và cái duy nhất chúng mình cần đó chính là sự tôn trọng. Thế nên là trước khi bạn đưa ra một cái lời nhận xét, dè bỉu hay một cái lời chê bai hay một cái định kiến nào đấy đối với cả du học sinh, thì các bạn hãy nên nghĩ lại và nhìn lại câu chuyện, bởi vì là các bạn không hoàn toàn biết được cuộc sống của chúng mình như thế nào và những cái khó khăn chúng mình trải qua là ra sao. Chính vì thế thông qua cái video này thì mình thật sự chỉ muốn là đại diện cho cộng đồng du học sinh và nói rằng là cái duy nhất chúng mình cần từ mọi người đó chính là sự tôn trọng nhất định, và chúng mình không cần gì hơn thế cả. Trước khi kết thúc cái video này thì mình cũng muốn đưa ra một số cái lời nhắn nhủ dành cho những bạn học sinh, sinh viên đang ở Việt Nam mà chuẩn bị có kế hoạch lên đường và đi du học. Là các bạn phải xác định là khi đi du học và học tại một đất nước khác thì các bạn phải chịu rất nhiều những cái thiệt thòi và khó khăn. Và các bạn đôi khi không thể đòi hỏi hơn những cái quyền lợi mà mình đang có. Chính vì thế thay vì than vãn thì chúng mình hãy cùng nhau chấp nhận những cái khó khăn này và cùng vượt qua để đạt được những cái thành tích học tập xuất sắc, để chứng tỏ rằng là du học sinh chúng mình xứng đáng nhận được sự tôn trọng thay vì là sự dè bỉu chê bai cũng như là sự đuổi đi. Cái video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn có những cái ý kiến khác thì các bạn hoàn toàn có thể thoải mái comment ở phía dưới và chúng mình sẽ cùng thảo luận nhé. Và cảm ơn các bạn đã xem đến hết video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.